tiểu thơ. Trong tình cảnh này mà tiểu thơ còn gọi tôi là công tử, sao tôi thấy nó chua chát quá. Công tử còn giận, tôi đâu dám giận, mà làm sao tôi giận được trước tâm chân tình cao cả. Mà tiểu thơ đã dành tặng cho một kẻ đã xa cơ. Ta đại thân lưu lạc giữa phòng trần, trong cuộc đời giả cả bạc đen, vinh nhục đã qua nhiều. Tôi vẫn còn tiểu thơ là một cách đi âm, cư xử với tâm chân tình có nhiều niềm đắng cay, là kẻ cắn tay nên tôi đành ôm hận. Tiểu thơ ơi, tôi vẫn còn nặng nợ ân nghĩa tiểu thơ đắp tả mấy cho vừa. Tôi muốn nói nhưng sao cứ nghẹn lời, biết bao giờ mới trả xong. Em không dám sẵn học đòi với trang phụ ngày xưa, đã cắt tóc bán lấy tiền tiếp chồng thì lại tin đây đây mới hành trang trang chưa một thắm tình, và số bạc mòn đã chắc chiếu trong những tháng ngày nắng mưa tầm. Cảm ơn tiểu thơ. Em xin trân trọng trả lại ơn cần đưa tiền kẻ đắng chân. Gửi gắm vào đây tâm sự của riêng mình, em đã dám vượt với bốn bên cầu dừng vì nặng nghĩa thương thường, bước qua dòng lệ giáo thi phi ngài ban thu tên đề làm ra danh tông tổ. Em không dám mong đau nếu cha nghĩ thương chút niềm tương tri. Quỳnh Nga, Quỳnh Nga ơi, ta nghẹn ngào vì tình nàng tha thiết quá, biết nói gì đây khi mình vẫn chặt đôi tay. Còn đây là chiếc áo lụa kết bằng tơ tâm sự, dệt tâm tâm đôi bóng đèn khuya mà nghe thương nhớ ngập tâm hồn. Đến từng ngày tháng dùng dần trong yêu hoành, thầm cầu mong trái được chữ công danh, chặt hình dung băng mai chập chờn bên
tiếp nữa. Có rõ để thêm vào đu sáng hồng kinh thiên, miếng đồng sách vàng vàng tài nhiên. Cầu cho nghiệp buổi ơi. Đừng cái gì trong này mà nặng quá. Có ký dạng này không? Sao tiểu thơ nghẹn ngào mà cười hoài đó. Quỳnh Nga ơi, nhận vật trao tay, ta nghẹn ngào muôn khó. Rừng rực lửa yêu thương, ta nguyện cùng ai tề giữ vẹn chữ chung tình. Nàng đã sưởi ấm lòng ta qua muôn dặm trường đình, tay ôm bao vào trong ngực mộng, chưa mặt mà hơi ấm đã len vào kẻ tóc chân ta. Giữ mãi bên mình mảnh áo lụa, ta nhớ hoài thời lưu lạc ở nơi đây. Bước thăng cầm trời đất cũng la lại, trong nỗi đắng cay có nhiều vị ngọt ta hương ở lòng. Thôi đừng nhắc nhào nghe tiểu thơ. Quỳnh Nga ơi, sự bất nghĩa của cha em dí như ngọn đồi hèn mòn, còn tình của em thì cao vời vợi như ngọn Thái Sơn. Cái đắng ngày nào sẽ không còn nữa trước tâm chân tình cao cả của Quỳnh Hà Nga. Chiều cơ hàng dưới vẹn sắc son, em xin đang trải danh hà liệt phù. Đời đầy cơ cực và quá nhiều hạnh phúc, ta biết phải nói sao cho tròn vẹn chân tình. Bụi tiền đưa sâu qua nhiều bình sinh, xúc động nào làm cho lệ rưng rưng. Kể từ đây cho tới ngày nhắm mắt, lòng đã cao ta nguyện giữ vẹn hứa